Xin chào mọi người. Hôm nay mình sẽ làm clip unboxing con X-Man Tornado. Đây, X-Man Design nghĩa là thiết kế bởi Dick X-Man và tên của cúc này là Tornado, và con này của hãng Wiji. Hiện tại thì ở Việt Nam cũng mới có con này ở bên Rubik Ngọc thôi. Con này là nó mới, cũng khá mới, nó ra gì. Và con này được gửi từ anh Long Reason ở ngoài Hà Nội. Anh gửi để cho mình làm clip review. Mình sẽ unbox con này. Các bạn sẽ thắc mắc đầu tiên đó là tại sao lại không có bao kính. Thì con này á mình đã nhận được hồi trưa và mình đã lỡ mở hộp nó ra để test. Lý do là mình quá náo nức chờ đợi con này. Thì mới mở hộp thì hồi trưa thì chắc là nó cũng không khác biệt gì nhiều đâu so với bây giờ. Mình sẽ xoay một vài bước đầu tiên cho các bạn có thể thấy được. Đó. Các bạn có thể thấy là cái tiếng kêu của nó khá là to. Không phải có thể thấy nha, mà là nghe được tiếng kêu của nó khá là to. Thì mình cũng không biết tại sao. Và lỗ cách của nó rất là bự. Nguyên cái phần đen đen là lỗ khách hết đó. Khiến cho khả năng cắt góc của nó rất là bá. Và cảm giác đầu tiên khi mình chơi á thì nó khá là lỏng lẻo. Tuy nhiên cái cảm giác chỉ là khá lỏng lẻo thôi, nhưng nó không thể bóp được. Bình thường để như vậy có thể dứt được 3 miếng ra, nhưng con này không thể dứt được. Và cái độ trơn của nó thì phải gọi nó rất là trơn. Mặc dù nó không có đầm, không phải nó rất đầm, nhưng mà lúc mình đẩy như thế này nè thì vẫn có cảm giác là có gì khựng khựng ở trong. Nó không có trơn, nó không có gọi là nó đi luôn như là Tan Long, mà có gì đó khựng khựng. Thì cái đó cúp nào cũng bị như vậy hết rồi, mình cũng không nên đòi hỏi quá nhiều. Và nó rất là giống với lại Yusin. Mình thì nhận xét là nó giống với Yusin, còn đó là ý kiến chủ quan của mình thôi. Các bạn đừng có ném đá nha. Ban đầu mình thấy nó khá giống Yusin với lại Thunderclap, tức là Yusin Thunderclap cộng lại á, thì như con này nè. Cái con Yusin lúc mà mới unbox á thì nó rất là bá đạo. Thậm chí lúc mới mở hộp ra mình đã chọn nó làm main cúp của mình ngay lập tức luôn. Đó, con nó rất là bá. Nhưng sau một khoảng thời gian chơi là hết series đó thì bỗng nhiên nó ì ra. Mình không biết con này có giống như vậy đâu không, nhưng mà mình nghĩ chắc chắn là không rồi. Nhưng mà Yusin sau khi break á thì phải gọi là cái tốc độ nó gọi là kinh hoàng. Tốc độ nó rất là nhanh, không thể bóp nổi luôn.
Thì tổng hợp lại thì con này nó cho chúng ta cảm giác chơi vừa tốc độ mà có thể gọi là vừa kiểm soát luôn đó. Tại vì mình chơi về lối chơi thiên về tốc độ chứ không phải là kiểm soát, nhưng mà mình cũng thấy con này khá là hài lòng với mình. Đó. Để gọi nó đi, nó chơi rất là mượt mà. Rồi, cảm ơn các bạn đã xem clip.